Dự án Pegasus của quân đội Mỹ, du hành thời gian thực sự tồn tại. Du hành thời gian, trở về quá khứ hoặc đi tới tương lai, chúng ta có thể gọi với tên khác là xuyên không, là một lý thuyết khoa học hiện còn chưa có bất kỳ kiểm nghiệm nào. Khái niệm này không còn là chủ đề xa lạ và mới mẻ, hay chỉ tồn tại trong các câu chuyện thần bí, khoa học viễn tưởng nữa. Thậm chí, ngay cả những nhà khoa học nổi tiếng như Einstein hay Stephen Hawking cũng tin vào khả năng du hành thời gian. Có người hoài nghi liệu có chút sự thật nào về khả năng di chuyển con người đến một nơi xa xôi chỉ trong chớp mắt hay không, và thậm chí có thể di chuyển họ đến một chiều thời gian khác. Những kiến thức hiện tại của nhân loại chúng ta vẫn còn chưa đủ để kiểm chứng, khiến điều này có vẻ thật khó tin và mang chút hoang đường. Nhưng cũng có khá nhiều người ủng hộ thuyết này, bởi họ đơn giản nghĩ rằng điều đó có thể xảy ra, hoặc là có người đã từng tham gia vào những chuyến du hành tương tự như thế. Điển hình là trường hợp lạ lùng và chưa được kiểm chứng của tiến sĩ Andrew Basiago sau đây. Theo lời kể của ông là người đã từng tham gia vào chương trình du hành thời gian của chính phủ Mỹ, một dự án tối mật của CIA mang tên dự án Pegasus. Dự án ngựa thần. Theo Basiago, từ năm 1962 đến năm 1972 là thời kỳ Mỹ tập trung chạy đua chinh phục không gian vũ trụ. Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ đã cho ra đời một dự án tuyệt mật có tên là Pegasus, ngựa thần, được xây dựng dựa trên việc tiếp cận lý thuyết lượng tử học Tesla, dẫn tới sự phát triển thành công của một số công nghệ tiên tiến, cho phép dịch chuyển tức thời qua không gian 3 chiều. Basiago tiết lộ rằng CIA đã tích cực đào tạo các em nhỏ trở thành thế hệ đầu tiên cho những chuyến du hành thám hiểm thời không. Sứ mệnh của nhóm trẻ là liên lạc với các cố tổng thống Mỹ, di chuyển tới sao Hỏa và kết nối với các thực thể ngoài trái đất. Vì sao CIA lại chọn trẻ em? Theo Basiago, đây là những ứng cử viên lý tưởng phù hợp cho sứ mệnh này vì tâm lý trẻ nhỏ ít bị ấn tượng trong các trải nghiệm. Chính phủ Mỹ đã quan tâm đến các tác động của du hành thời gian lên cơ thể và tâm trí của người trưởng thành vì họ dễ bị mất trí và điên loạn. May mắn thay, trẻ em ngây thơ ít có kinh nghiệm sống nên tác hại của các cuộc thử nghiệm sẽ giảm đi rất nhiều. Khi Basiago tham gia vào chuyến du hành đầu tiên, ông nói rằng cha ông đã từng làm việc nhiều năm tại Curtiss Wright ở New Jersey, nơi ông lần đầu tiên được tiếp xúc với cổng không gian mà sau này sẽ sử dụng để dịch chuyển thời gian, không gian. Cỗ máy thời gian Chronovision. Ông cho biết thời kỳ đầu, ông được chọn để giúp thực hiện một cuộc thử nghiệm bằng cách sử dụng công nghệ wormhole, là một phần của vật lý lý thuyết có khả năng xuyên không, cho phép di chuyển qua khoảng không gian rộng lớn chỉ trong nháy mắt hoặc đi qua chính thời gian hiện tại. Theo Basiago, cỗ máy Chronovision với tính năng giam giữ plasma từng đưa ông đến địa danh Gettysburg vào năm 1863. Cổng không gian như Basiago mô tả có năng lượng tiềm ẩn và thâm nhập trong vũ trụ, có thể truy nhập thông qua một cỗ máy gồm có hai rào hình elip màu xám cao khoảng 2,4m, chiều cao 3m. Sau khi kích hoạt, cỗ máy thời gian tạo ra một đường hầm xoáy từ năng lượng bức xạ có khả năng uốn cong thời gian. Công nghệ này do nhà khoa học lỗi lạc Nikola Tesla phát minh. Ông là nhà khoa học huyền thoại tiên phong trong lĩnh vực điện cơ khí, và một trong những phát hiện của ông là lượng tử năng lượng. Ngay khi Nikola Tesla qua đời vào năm 1943, CIA đã thu giữ được khá nhiều tài liệu về công nghệ dịch chuyển tức thời trong căn hộ của ông tại New York. Basiago kể lại rằng những người tham gia dự án ngựa thần bước vào vùng lượng tử năng lượng, tất cả đều cảm nhận thấy đang ở trong một xoáy hút đường hầm trước khi được đưa đến đích đã định sẵn của họ. Trở về quá khứ, đi tới tương lai trong nháy mắt. Trong lần thử nghiệm du hành xuyên không đầu tiên vào năm 1970, Basiago được đưa đến thủ phủ Albuquerque, bang New Mexico và có mặt tại một bữa ăn trưa mà ở đó George Bush cha và George Bush con đã được thông báo rằng họ sẽ là tổng thống trong tương lai. Trong phút chốc, bằng cách nào đó, Basiago lại lộn trở lại căn phòng nơi cậu bé thực hiện cuộc thử nghiệm. Một người phụ nữ hướng dẫn cho bọn trẻ luyện tập nhiều lần bằng cách đi du lịch chỉ trong vòng vài phút đồng hồ để quen với cảm giác. Những lần thử nghiệm tiếp theo, Basiago tuyên bố ông đã được chọn để tới địa danh Gettysburg vào năm 1863, chỉ vài phút trước khi Abraham Lincoln đọc bài diễn văn mở đầu cuộc nội chiến Mỹ.
Ông cũng có mặt tại doanh trại của tướng Washington trong cuộc chiến tranh cách mạng Mỹ, và thậm chí Basiasgo còn tiến nhập vào thời đầu kỷ nguyên khi Chúa Giêsu truyền đạo. Basiasgo tiết lộ rằng CIA đã muốn kiểm tra tính xác thực của 3 sự kiện lịch sử này, và thực tế họ thu thập được rất nhiều chi tiết qua những đứa trẻ tham gia thí nghiệm chuyển dịch lượng tử, trong đó có Basiasgo. Bản thân Basiasgo cũng không hề biết rằng mình đã có chuyến du hành xuyên không, và chỉ khi nhìn bức ảnh chụp vào năm 1863, ông mới phát hiện ra bản thân mình năm 10 tuổi chính là đứa trẻ đứng giữa bức ảnh, mắt đang nhìn sang bên phải. Trong khi thời điểm thực hiện chiến dịch diễn ra vào mùa xuân năm 1972 tại phòng thí nghiệm ở đông Hanover, New Jersey, dưới sự chỉ đạo của tiến sĩ Sterling Colgate đã mất năm 1213. Basiasgo thuật rằng khi có mặt tại Gettysburg, ông đã bị mất giày, đi chân trần và mặc một bộ đồ lỗi mốt trước khi vào cửa hiệu Union và chọn được một bộ đồng phục và đôi giày quá khổ duy nhất còn lại trong cửa hàng. Basiasgo cho biết những đứa trẻ tham gia cuộc thử nghiệm không chỉ lộn về quá khứ mà còn được đưa đến tương lai vào năm 2045, nơi ông được chuyển dịch đến một tòa nhà làm bằng hợp kim quý hiếm Wolfram. Tại đây, sứ mệnh của ông là nhận một chiếc hộp nhỏ có chứa vi phim, trong đó là một kho tàng kiến thức về mọi dữ kiện lịch sử, rồi đưa trở lại về những năm 1970. Basiasgo tuyên bố rằng năm 1971, ông đã được xem những hình ảnh của cuộc tấn công vào tòa tháp đôi Trung tâm Thương mại Thế giới ngày 11 tháng 9 năm 2001. Những hình ảnh về cột khói và tòa nhà sụp đổ đã nhận được từ tương lai và được đưa trở về thực tại để phân tích, đánh giá. Những dữ kiện lạ thường. Bên cạnh mối liên hệ của Basiasgo với dự án Pegasus, ông tự coi mình là người tiên phong khám phá cuộc sống trên sao Hỏa. Ông tuyên bố rằng trong những năm 1980, ông đã được dịch chuyển tức thời lên sao Hỏa như là một trong những đại sứ của trái đất để liên hệ với nền văn minh hiện hữu của các hành tinh lân cận với trái đất. Và tại một thời điểm nào đó trong sứ mệnh trên sao Hỏa, ông đã thấy khủng long, thằn lằn đầu rắn, và dường như những con khủng long trên sao Hỏa không có vẻ gì kỳ lạ. Ông cũng tiết lộ rằng trong số những người thực hiện sứ mệnh trên sao Hỏa vào năm đó với ông có Tổng thống Barack Obama. Tiết lộ này của ông đã gây ra cơn chấn động trên các phương tiện truyền thông, kêu gọi Nhà Trắng, đặc biệt là Tổng thống Obama, có phản ứng chính thức trước thông tin này. Tất nhiên, Nhà Trắng như thường lệ vốn luôn phủ nhận những thông tin liên quan đến các thực thể ngoài trái đất đã không trả lời. Tuy vậy, Basiasgo không hề e ngại tiết lộ thêm rằng trong sứ mệnh chuyển dịch tức thời lên sao Hỏa, ông Obama đã sử dụng một cái tên là Barry Soetoro và tới sao Hỏa lần đầu năm 19 tuổi. Nhiệm vụ của Soetoro là liên lạc với các loài động vật sao Hỏa và ngoài trái đất sống trên đó. Trong một cuộc thảo luận vào năm 2012, Basiasgo tuyên bố CIA có các bằng chứng về nền văn minh tiên tiến trên sao Hỏa, với các bức ảnh chụp những khối đá trên sao Hỏa dường như được bàn tay nào đó chạm khắc. Đối với chính phủ, việc sử dụng công nghệ lượng tử cũng là một phương thức để kiểm soát chính trị. Theo Basiasgo, lợi ích của một cá nhân nào đó trong tương lai sẽ được thông báo sớm về vai trò của họ trong tương lai đó. Các vị tổng thống Mỹ khác như Jimmy Carter và Bill Clinton cũng từng có những chuyến thăm từ tương lai vào năm 1982. Tổng thống Obama đã được tiếp cận với điều này khi ông vẫn còn là sinh viên tại Đại học UCLA. Một dữ kiện lạ thường nữa mà Basiasgo tin tưởng, trong khoảng thời gian từ nay cho đến năm 2028, ông sẽ được bầu làm tổng thống hoặc phó tổng thống Mỹ. Thông tin này do chính những thành viên trong tổ chức CIA thời ấy tiết lộ cho ông. Đáng tiếc là Basiasgo đã không vượt qua được cuộc bầu cử sơ bộ vào năm 2016, nên những nỗ lực của ông để được bầu làm tân tổng thống đã thất bại do ông không quyên đủ số tiền tối thiểu 5 triệu đô la cho quỹ vận động tranh cử. Gần một thập niên để hoàn thành lời tiên tri. Như Basiasgo đã nói, từ nay cho đến năm 2028, ông còn thời gian để hoàn thành lời tiên tri trong việc giành được một trong hai vị trí hàng đầu tại Nhà Trắng. Ông hy vọng sẽ mở ra một kỷ nguyên cải cách thực sự và đổi mới cho người Mỹ, trong đó sự thật sẽ được công khai. Không giống như các ứng cử viên khác, Basiasgo đã cho đăng công khai rất chi tiết 100 chính sách mà ông dự định thực thi nếu được bầu làm tổng thống. Phần lớn các chính sách này tập trung đầu tư cho giáo dục công, phát triển năng lượng xanh, chính sách trung lập và sự khoan dung tôn giáo.
Tuy nhiên, việc đầu tiên Basias Go có thể thi hành ngay khi nhậm chức chính là sẽ giải mật toàn bộ những gì liên quan đến công nghệ du hành thời gian, trong đó bao gồm Chronovision, cỗ máy dịch chuyển 3 chiều mà Basias Go tiết lộ đã giúp ông nói chuyện với Tổng thống Mỹ George Washington. Vì tiềm năng to lớn của truyền dịch lượng tử, Basias Go cho rằng việc tiết lộ công nghệ này sẽ giúp giải quyết vấn đề giao thông vận tải trên thế giới bằng cách di chuyển người và hàng hóa chỉ trong nháy mắt. Ông nói thêm rằng dù việc du hành thời gian sẽ không áp dụng cho mọi công dân vì nó sẽ tạo ra một sự hỗn loạn nguy hiểm, nhưng công chúng có quyền được biết những gì đang thực sự xảy ra, sự thật về các chuyến thăm dò trong không gian của Mỹ, về các nền văn minh tiên tiến ở các hành tinh khác và sự hiện diện của người ngoài hành tinh đang sống trên trái đất chúng ta. Ngoài ra, Basias Go cũng yêu cầu chính phủ phải tiết lộ sự thật với công chúng rằng nhân loại đang bị dẫn dắt mù quáng của người các thể ngoài trái đất kể từ khi chúng ta phát triển và sử dụng vũ khí nguyên tử vào thập niên 40 thế kỷ trước. Theo Basias Go, việc sử dụng vũ khí nguyên tử tạo ra mối hiểm nguy cho không gian vũ trụ. Liệu những gì Basias Go tiết lộ có thật hay không? Có thể chúng ta không bao giờ biết được. Khoa học vẫn còn chịu sự giới hạn của tri thức con người. Nhưng có một con đường tâm linh mà tất cả những người tu luyện đều biết rằng còn có rất nhiều thời gian, không gian tồn tại song song với thời gian không gian hiện tại của chúng ta, và còn có nhiều nền văn minh tiên tiến hiển hiện bên ngoài trái đất. Cảm ơn các bạn đã xem các video khám phá bí ẩn của kênh Bầu Trời Tri Thức. Hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách theo dõi kênh, share video của chúng tôi cho nhiều người cùng khám phá và comment ý kiến của các bạn dưới video của chúng tôi nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong các video khám phá tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.